Vừa mỏng vừa giòn phú là tuyệt vời ông mặt trời, vừa mỏng vừa giòn. Xong rồi, quá giòn luôn. Gắp cái đĩa. Ô la. Nó vừa mỏng vừa giòn. Đây là cái dĩa bánh xèo mới đổ xong, còn bốc khói luôn, giòn giòn tan luôn, vừa mỏng vừa giòn. Thành công tuyệt vời ông mặt trời. Wow, đây là ôi da, đầy quá nó chảy ra. Đây là nước mắm, rau chuẩn bị ăn. Mời mọi người ăn bánh xèo nha. Đây là bánh xèo mới đổ xong, giòn lắm luôn. Đây, giòn không? Giờ mình quấn vô cái rau. Nghe nó giòn, nó kêu à, giòn rộm luôn. Quấn vô rau này, chấm nước mắm, bỏ cái cọng quế vô, bỏ cái rau quế vô, giòn. Ăn thử nha cả nhà. Now my skin is soft. Giòn. Healthy.